Khi các con gặp người bị ngất xỉu, hoặc là người bị hót xương cá, hoặc là các con bị chuột rút, tức là những cái tình huống mà khẩn cấp, không cái cảm nào, thì con sẽ bấm này, con sẽ dùng cái ngón tay của con này, con bấm thật mạnh vào cái huyệt này và ở huyệt 19. Cái huyệt 19 này ấy, nó ở ngay cái chân người, nó không phải ở đây nha, không phải trên nhân trung này, nó phải ngay chân vào. Thì khi mà con bấm mạnh vào đây á, thì cái khí nó sẽ bật mạnh lên và cái huyệt này nó sẽ giúp làm giãn cơ óc ra. Thì những người mà bị hóc xương cá hay là bị chuột rút đấy, thì cái cơ của mình nó sẽ đang co cứng lại này, nó sẽ giãn ra và làm cho cái xương nó trôi đi, cái dị vật nó trôi đi. Và những người mà bị chuột rút thì cái chỗ bó cơ của chuột rút nhạt lỏng ra.